Vị hôn phu đem tiền tiết kiệm của tôi cho Liễu Như Yên mua nhà. Hơn 10 năm sau, giá nhà tăng vọt khiến Liễu Như Yên trở thành phú bà, suốt ngày chu du thế giới. Tôi bị thất nghiệp lại phải làm 8 công việc một ngày. Mệt chết. Khi mở mắt ra tôi lại trở về ngày vị hôn phu, chuẩn bị đưa tiền cho Liễu Như Yên. Phương Phương, chúc mừng nha, nghe nói lần này chia nhà các cậu có thể được chia một căn 3 phòng ngủ. Vẫn là Phương Phương có vận may, nhà có giá trị rồi. Trông Cố Đào vẫn là người thật thà. Tôi trở về nhà trong tiếng ngưỡng mộ của mọi người. Vừa vào cửa tôi liền tìm thấy một hộp gỗ. Bên trong là tiền lương 2 năm nay tôi và Cố Đào tiết kiệm được, còn có một giấy chứng nhận mua nhà do đơn vị anh ấy cấp. Đúng lúc này, ngoài cửa truyền đến tiếng nói chuyện. Anh Cố, suất mua nhà của anh thật sự muốn cho em sao? Tôi chỉ biết tiền là Liễu Như Yên mua nhà. Tiền là Cố Đào đưa. Nhưng không ngờ, đến cả suất mua nhà cũng là anh và Hạo Hạo mượn người. Như Yên so với em càng cần căn nhà này hơn. Chỉ là em rằng dù có suất mua, em cũng không mua nổi. Anh Cố, anh biết mà, Hạo Hạo còn nhỏ. Chi tiêu lớn, em làm thuê cũng không tiết kiệm được bao nhiêu tiền. Không sao, chuyện tiền bạc em đừng lo. Anh sẽ nghĩ cách. Vậy thì làm phiền anh trai tốt của em rồi. Tiện Liễu Như Yên đi rồi. Cố Đào mở cửa bước vào, vừa hay nhìn thấy tôi cầm hộp gỗ. Sao em lại lấy hộp ra rồi? Hôm nay em mới biết. Bố em lúc trước còn mượn tiền của mấy đồng nghiệp. Em định lấy số tiền này trả trước. Bố em còn nợ người ta bao nhiêu? 3.100. Sao nhiều vậy? Đều có giấy nợ cả. Hay là em đưa anh xem? Anh không có ý không tin em. Chỉ là có thể gia hạn thêm một thời gian nữa trả tiền không? Em đương nhiên biết. Hôm nay anh ta định đem hết số tiền này cho Liễu Như Yên. Tôi nhìn Cố Đào một cái, không nói gì. Cố Đào rốt cuộc vẫn giữ thể diện. Chỉ nói hộp cứ để chỗ tôi. Đợi Cố Đào rời đi, tôi tìm ra sổ sách của bố tôi tính toán cẩn thận. Thì ra những năm này, bố tôi đã đưa cho Cố Đào không ít tiền. Bố tôi là giáo viên trung học, Cố Đào từng là học sinh của bố tôi. Lúc đó nhà Cố Đào rất khó khăn. Bố tôi ngoài việc cho anh ta tiền học phí hồi cấp 3, còn cho cả tiền sinh hoạt phí đại học. Bố tôi cũng không hề cho ít. Tôi lấy hơn 900 tệ thuộc về mình cất đi. Tôi lại cất hộp trở lại. Sau khi tốt nghiệp cấp 3, tôi được phân công vào nhà máy làm công nhân dệt. Nhưng vài năm sau, kinh tế vĩ mô suy thoái, nhà máy đối mặt với việc cải tổ. Tôi cũng bị thất nghiệp vào thời điểm đó. Trở lại lần nữa, tôi chuẩn bị bán suất làm việc hiện tại. Chuẩn bị xuống phía Nam lập nghiệp, chỉ là suất này bán cho ai? Thật sự phải suy nghĩ kỹ càng. Trên đường về nhà sau giờ làm, tôi vô thức đi vòng đến khu đất mà Liễu Như Yên mua nhà ở kiếp trước. Nơi này bây giờ vẫn là một bãi đất trống đầy cỏ dại. Nhưng 3 năm sau, các tòa nhà cao tầng sẽ mọc lên. Hơn 10 năm sau, giá nhà còn tăng lên gấp vô số lần. Kiếp trước Liễu Như Yên dựa vào căn nhà này mà ngồi vững trên đài câu cá. Kiếp này,